The Sangha with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung thính đại đức tận tình, vì thứ pháp hội cập nhật thiết chúng sinh. Tình chuyên diệu pháp luân, giáo đạo ngã môn. Như há liêu sanh tự ly khổ đạc lạc, tốc chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Saranto Suche Doye Ola Hodi San Miao San Puto Xie. Nam mô Tát Đắc Tha Tô Ya Đa Ya A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle and wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, bai jie wan jie nan zao yu, wo jin jian wen de shou zhi, yan jie ru lai chen shu yi. For Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Địa Tạng Bồ Tát, quý sư cô và quý vị tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, Địa Tạng Bồ Tát, sư phụ sang人,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。We on slide 1283 of the Earth Store Sutra, ở cái tấm 1283 của kinh Địa Tạng. Would you like to translate into Chinese for her, please? You move up a little bit, Ruching, unless I don't think you need a microphone, but you can if you like. You use a microphone and then we can record Chinese as well. It's perfect. Does Joseph need any translation? You need any translation, young man? No? No need? Okay. Just ask, okay? If you don't understand, you can ask. Okay. Now, 麻烦你了，辛苦你了，谢谢你，拜谢。Okay. The Buddha sound, wonderful, subtle sounds. Nói về cái âm thanh vi diệu. Refers to the four types of eloquence and the four types of sound. Nói về cái tứ biện, tứ biện tài. Và cái 8 cái âm thanh. Và cái bát âm. I'm going to skip over going over that because we go over that in other sutras. Trong tương lai sẽ nói về cái này nhiều hơn. Basically, the Buddha
explaining the Dharma is wonderful. He's able to explain it in a way that makes it very, very good to listen to and very easy to understand. Cái ngài Đức Phật khi mà ngài thuyết pháp rất đặc biệt, ngài có cái tứ biện, cái Phật giảng thuyết pháp rất là hay, và dùng âm thanh rất là vi diệu để mà giảng pháp. Okay. So 84, 1284. The four types of eloquences, bốn cái loại tứ vô ngại biện là cái gì? Unobstructed eloquence of meaning. I think we go into the 8 sounds as well. Oh yeah. Okay, fine. Number one, unobstructed eloquence of meaning. Thứ nhất là nghĩa vô ngại biện. Meaning that fundamentally, the Buddha Dharma really has nothing to talk about. Thực thật là như vậy nè. Cái Phật Pháp á, 没有什么可以讲的，因为是什么都是空的，有什么可以讲的？ Tại sao nó tất cả là không có gì để mà nói? Không có gì để mà nói có nghĩa là tại vì cái Phật Pháp á là nói về cái sự thật á là cái nó không, nó không có gì mà đáng nói hết á. Vì vậy cái Phật Pháp thiệt ra không có gì mà đáng nói hết. Did I say Chinese as well? Okay, that makes it easier. Okay. So then why does the Buddha explain Dharma? Thành vì vậy tại sao mà Phật lại thuyết pháp? Not changing? Okay, Joseph, are you messing up my projection now, a young man? Okay, let me change it. You didn't do it? No, who did it? Oh, Earth, huh? Oh yeah, okay, it's Earth's fault. Clearly it's Earth's fault. Can you see it now? Yeah, just reset it. Okay, so then why did the Buddha speak Dharma at all? Vậy tại sao Phật lại thuyết pháp? Vì sao mà? There's nothing to talk about. Không có gì mà giảng, tại sao phải giảng làm cái gì? What do you think? Quý vị nghĩ sao? Huh? For human needs? For living beings, not human beings. Your English is terrible. Stick to your Chinese. No, I'm kidding. Vì chúng sanh. Okay. You speak Dharma for living beings. In what sense? Giảng cái gì? What is he talking about? Let me tell you a secret about the Buddha's dharmas. Nói quý vị nghe cái bí mật của Phật khi Phật thuyết pháp. What is his secret? Whatever dharma he speaks is for a particular set of living beings. Mỗi lần mà giảng pháp là vì một cái nhóm người đặc biệt mà giảng. Okay? Because
the Buddha Dharma basically is spoken for our sake. Tại vì cái Phật Pháp là nói để cho làm lợi cho mình. Okay, and so what happened is what the Chinese says, yin bing dou yao, sư yao, yin bing sư yao. Nên người ta có cái câu là ứng bệnh mà bổ dược, có nghĩa là tùy cái bệnh mà cho cái thuốc. Okay. Because he sees us having particular problems in our lives. Thưa Phật là như vậy nè, Phật thấy mình đang kẹt. Vì vậy Phật mới giảng cái pháp để giúp mình phá cái trở ngại. So that's why he explained Dharma to help us overcome our obstruction and resolve our problems. Okay, so that's the immediate benefit of listening to the Buddha Dharma. Nói pháp để cho giúp chúng ta giải quyết những vấn đề trong cuộc đời của mình, giải quyết cái chỗ mình đang kẹt. Thành ra cái lời đầu tiên ngay lúc đó là mình đang kẹt hay gì đó, khi bị nghe pháp họ sẽ có một cách để mà giải quyết những cái khó khăn trong cuộc đời của mình. So what happens is that when you listen to the Buddha Dharma, you pay attention, you listen to these sages, you naturally will find answers to your problems and your difficulties. And that's fascinating because when I first started cultivating, I did not understand a lot. I just simply read a lot of Master Hsuan Hua's books. I did not understand much of it. However, it turns out that in my daily life, I had certain problems. And it turns out that sometimes there's some problems that I could not resolve, and somehow during those times I was stuck. I was at a loss. I would pick up his book and read it, and somehow the answer would come to me on how to fix my problem, and it worked beautifully. Thành mặc dù mình đọc sách Ngài Tiến Hóa nhiều lắm không hiểu gì hết á, nhưng đều trong cuộc đời mình, trong ngày thường nó có những cái khó khăn trở ngại mà mình giải quyết không được. Thì lúc hên là khi mình bí quá rồi, cái mình không có chuyện gì làm, tôi mới ngồi cầm sách Ngài Tiến Hóa đọc tự nhiên trong đọc sách của Ngài tự nhiên có cái giải quyết cho những vấn đề đó. So this brought forth for me the fascination on researching and understanding the Buddha Dharma, because I find it very, very useful. And that's what intrigued me into researching it more. Bởi vì sao mới tò mò muốn tìm hiểu cái chiều sâu nó hơn, cái chiều sâu nó là dễ sợ. And it turns out that ultimately all these things the Dharma, the Buddha taught, is basically to help us, awaken us to the emptiness that is beyond description.
佛法所有所讲的佛法都是让你认识那个真空which is beyond words, cannot be described by words. There's nothing there. It cannot possibly be described by words. That true emptiness right there, the chân kong, is basically your Buddha nature, which is beyond description. Nó trùng的境界不可以用言语来describe. Cái Phật pháp á, là cho mình thấy được cái chân không là cái thật tướng của của mình, cái thật tướng đó là cái chân không đó không thể nào dùng cái ngôn ngữ lại mà giảng được, lại mà diễn tả được. Thành ra phải giảng cái pháp mà nó có nhiều cái tầng lớp khác nhau để mà giải quyết vấn đề nhu cầu của chúng sanh cái đã, rồi dẫn họ tới cái chỗ họ có thể xả hết tất cả, họ thấy được cái chân không. So what happened is that the Buddha, the way he explains Dharma is to first of all entice us to draw us to Buddhism, to see that Buddhism is very useful to our daily life right now. It's not so far-fetched. It's not theoretical. Có sử dụng được. Now, and then in the process, you learn to let go of your attachments. And you let go of your attachments that to the point where you begin to see your true nature, yourself, your true emptiness. Okay, so let me tell you, Buddhism, as I see it, is extremely practical. It's not theoretical at all. And đối với tôi, cái Phật pháp, Đại thừa mình, practical, 有实用的。It's not theoretical. 不是 theoretical meaning theory. What's theory in Chinese? 对，这是义理而已，没有什么实用的。This is not the Mahayana. Mahayana is very, very practical, as I see it. Đối với tôi, cái Phật pháp á, là cái không phải là sách vở. Phật pháp á, là phải nói nó nói thẳng vào những cái vấn đề thực dụng trong cuộc đời này. Okay. Someone told me recently that the particular master is very, very popular because he explains the Dharma, because he engaged. It's called engaged Buddhism. I said, Buddhism is engaged in the first place. No need to make it any more engaged. Và có một sư cô nói với tôi là engaged, meaning that you 摄入社会的问题。对，是日常的问题。Okay.
That's the nature of Mahayana. Mahayana is about your daily life. It's not about. Có sư cô mới nói tôi là có một thầy kia nổi tiếng lắm mà dạy nổi tiếng là rất thịnh hành, là tại vì cái pháp của thầy là gọi là engage Buddhism, có nghĩa là cái Phật pháp mà nó đi vào cái xã hội. Tôi nói cái Phật pháp không có Phật pháp nào không tách cái xã hội hết á. Thành ra cái chuyện mà nó đã đi vào xã hội đâu cần phải đi vào thêm sâu làm cái gì, nó đã sẵn trong xã hội, đâu cần đi vào xã hội làm gì nữa, nó đã ở trong xã hội rồi. Okay. So I'm saying that Mahayana is engaged Mahayana. It's already, there's nothing that's Mahayana that is not engaged, that is disengaged from society. Okay, thành đối với tôi thì cái Phật pháp là nó đã đi sâu vào, cái Phật pháp là đi vào xã hội, chứ không phải Phật pháp nó tách xã hội được. Okay. Thành không cần phải phân biệt là tách xã hội là không tách xã hội. Phật pháp là xã hội. It's just like trying to make a discrimination out of nothing. No need to discriminate. Thành nói phân biệt thì ra không cần cái phân biệt. Okay, because the unobstructed eloquence, meaning that in the depth of Mahayana, the Mahayana is so deep that you can dig. If you understand Mahayana well enough, each living being at various levels of death, you can explain it to them. I don't know how to explain it either. It's too complicated for me too. Thành ra lúc mình giảng pháp á, là mình phải giảng cái Phật pháp nó rất là sâu. Thành lúc mình giảng pháp, mình dùng giảng pháp á, thì nếu mình thấy được cái chiều sâu đó rồi, thì mình có thể áp dụng mỗi cái chiều sâu cho mỗi cái trình độ mà người nghe khác nhau. Okay. For example, in our Dharma assembly, I have people who are at various levels, samadhi level. So the Dharma has to be explained in a way that they find it useful when they listen to it. Thành ngay trong cái pháp hội mình cũng vậy. Là mỗi người có cái trình độ khác nhau, vì cái pháp phải giảng cho nó thích hợp với trình độ mỗi người, để cho thấy cái ý nghĩa của Phật pháp đối với nó áp dụng vào cái thực dụng vào cho cuộc đời mình. Okay. Second, number 2, unobstructed eloquence in Dharma. Okay, thứ nhì là pháp vô ngại biện. Okay. Fundamentally, the Buddhism is a Dharma of emptiness. Không mẫn. Ta sinh sự không mẫn. Không mẫn. Phà mẫn đó mình. Cái Phật pháp Đại Thừa là cái pháp không. Và là không môn. Không mẫn. Phà mẫn đó mình. Không phà mẫn. That's why they call không mẫn. Emptiness Dharma door. Emptiness door. This is chân không, không mẫn. Because not everyone can reach chân không, but you can reach about không. Okay.
Cái không, cái Phật pháp mình là cái pháp môn về cái không. Okay, meaning that from emptiness the myriad of things manifest. Nếu quý vị thấy được cái không thì hiểu rằng từ cái không nó vô tận cái pháp nó được phát hiện ra. Thôi, thì sư khôn, thôi. Chúng không pha出来，现出来。Okay, all dharmas arise from emptiness. So when you speak dharma, eventually you all have to come back to one. That means eloquence in dharma. Từ cái không nó phát hiện ra vô tận cái pháp. Tất cả mọi sự trên thế gian này nó xuất hiện từ cái không ra. Thành mình giảng pháp nói luôn nó tới nó cũng quay lại, nó cũng quay trở về cái không đó thôi. Okay. So thành ra hiểu cái pháp là hiểu được, nhìn được cái không trong cái pháp. So what happened is understanding Mahayana, understanding Dharma is to be able to see the emptiness nature in all things, including, let's say, our afflictions. It's truly empty. Okay. Thành ra khi mà nói giảng pháp khi mình giảng pháp là mình cái giảng pháp được là có thể thấy được cái không trong cái pháp. Okay. Ngay trong cái phiền não mình có thể thấy nó là không, thì về giảng pháp mới được. Meaning, for example, let's say you manifest the appearance of being angry, but really you're not angry. Rồi. Nói cái khác, chẳng hạn như mặc dầu mình thể hiện ra cái tướng giận dữ, thiệt ra trong tâm mình không giận dữ. Nó có song song với nhau luôn. They exist at the same time. Even though the externals is the manifestation of anger, but internally there's absolutely no anger, nothing inside. Okay, that is eloquence in Dharma. Okay, everything returns back. You can see everything as it's true. It's truly empty. Any question? Is it too profound for you? Có ai có thắc mắc về chuyện này không? No. Yeah, 所以问题 OK 什么？缘起是什么？对。急是什么急？Many? All? And go return to one? Yeah. 那个一就是空，是真空而已。Okay? So that one is actually emptiness. Okay, never mind. Don't try and fix it. I don't understand it myself, so it's all right. So that don't try to confuse me any more than this. Okay. The eloquence in the Dharma
arises because you are able to see the very depth of perception of living beings. Cái pháp vô ngại biện này là tại vì mình thấy được cái chiều sâu của cái pháp, thành mình có thể nói vô tận cái chiều sâu. Okay, you see the incredible depth in the Dharma. So you can address it at all levels of the listeners. Thành cái pháp vô ngại biện có nghĩa là mình thấy được cái chiều sâu của cái pháp, thành mình có thể giảng cho hết tất cả cái chiều sâu mọi người nghe. Alright? And that's what the Buddha is able to do. He can only one word can explain it, and he says one word, but we can understand at our own level. Cái pháp á, mặc dù Phật nói ra một chữ thôi, người nghe tự hiểu theo cái trình độ của mình. And this is a specialty of the Buddha. Only the Buddha can do this. Chỉ có Phật Bồ Tát mới làm được cái chuyện này thôi. Chứ còn mình cái khả năng mình chưa có. Okay. All right. Any questions? Anh thắc mắc gì không? No questions? Okay. Number 3. I know you only want to talk about sometimes I have to go a little bit deeper so to introduce you to these various deeper level concepts. Lâu phải nói cái vị lý thuyết một tí để cho quý vị biết là Phật pháp nó có chiều sâu trong lý thuyết. Number 3, unobstructed eloquence of phrasing. Thứ 3, từ vô ngại biện. Here refers to the wording that you can use. Nói về cái từ ngữ mình có thể dùng. The words, the sentences, diễn ngữ. Okay. Now, it turns out this in this eloquence of phrasing, he can speak endlessly about any subject he chooses to talk about. Trong cái này, Phật có thể nói bất cứ về cái vấn đề gì ngài giảng, ngài có thể nói một cách thao thao bất tuyệt. The Chinese call it thao thao vũ tuyệt. I don't know what thao thao is. I forgot the Chinese character. Do you know why he's able to do it thao thao vũ tuyệt? Like tại sao nó có gọi là cái Phật giảng pháp có thể gọi tới cái trình độ mà là nó thao thao bất tuyệt? Ai biết tại sao? Anyone knows why? Tại sao như vậy? Wait a minute. How is it possible? Làm sao làm được? Làm sao làm được? Yes. He says Buddha is very wise. Yeah. Go on. Tại sao nữa? Chư hệ sao? Okay. Chư hệ thấy cái gì? What does he see? It's called eloquence. Remember the clue here. Đừng nhớ cái này là cái vô ngại biện. Có nghĩa là sao? What happened is that he can speak endlessly. Okay. Thao thao vũ tuyệt. Có thể nói vô tận. Tại sao như vậy? What happened is that he sees where we are stuck. He resolves it, and then we are still stuck. And he keeps on talking and talking until we are done with our attachments.
Thành Phật là sao Phật nói thì thao thao bất tuyệt được, tại vì ngài thấy được cái chỗ mình đang kẹt chỗ nào. Thành ngài giảng á, thì mình gỡ một cái kẹt rồi thì mình tới kẹt cái gì, thì mình cải giảng tiếp để gỡ kẹt cái gì, cái kẹt thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ bảy. Thành ra nhưng mà ngài có thể giảng thao thao bất tuyệt là vì cái kẹt mình thao thao bất tuyệt. So the reason that Buddha says why we stuck, so he says, let's say you are in third dhyana, therefore he said explain something that helps you unstuck your third dhyana, and then fourth dhyana, fifth dhyana, and so on. So that's why we are stuck endlessly. That's why he can talk about our problems endlessly, and we're still interested in listening to those explanations because they're helping us. They're useful to us. Chẳng như thành cái thao thao bất tuyệt hay vậy đó là tại vì ngài thấy rằng chúng sanh mình đang bị kẹt chỗ nào, tại ngài giảng cái pháp, nói cái pháp để cho gỡ cái kẹt của mình, xong nói tiếp để gỡ tiếp cái kẹt khác, cứ nói liên tục. Thành cái kẹt của chúng sanh mình nó vô tận, thành Phật mới có thể nói pháp vô tận được như vậy. Còn nếu mà nói pháp mà chuyện vu vơ không thì ai muốn nghe đâu. Nói pháp như tôi nói pháp tầm bậy tầm bạ, sư cô trước ngồi chán cái ông này nói gì chuyện tầm bậy tầm bạ, không tôi muốn nghe nữa. So for example, when I speak Dharma, if I don't speak about theory, Buddha Dharma theory, then the venerable bhikshuni in front of you says he's talking about common stuff, ordinary stuff. It's of no use to me. So she tunes out. Yeah, and then she gets afflicted. He says, I spent 2 hours learning nothing. I'm wasting my life, my time here because I don't have much time left. I want to learn something. And then the people, when I speak too much theory to her, and then the other people around me, they complain, you talking about something that's of no use to us. Anyway, the phrasing here has to do with I tell you an example, an anecdote. Kể chuyện một cái chuyện kia. 有一个小的公案。I remember spending time with an externalist. Cách đây vài năm tôi có một thời giờ, tôi bỏ thời giờ đó, ngồi nói pháp cho một người ngoại đạo. He's an externalist. He's a Taoist, cái người theo đạo giáo. 他是一个道教的信徒。He was at third dhyana. Ông ở San Trại, đạo giáo的主地。người này người đạo giáo, theo đạo giáo mà theo đạo giáo tam tiền lâu rồi. He's been there for 20-30 years. Kẹt ở đó 30 năm, 20-30 năm. And so I spoke Dharma to him, tôi nói pháp rồi. From 6 p.m. until 5 a.m. Thì lúc đó tôi nói pháp á, tôi nói cho ông này, nói pháp cho ông này nghe, thì từ 6 giờ chiều cho tới 5 giờ sáng. Okay. Came around 4 a.m. khoảng chừng 4 giờ sáng. He made it to fourth dhyana. Sutra.
Lúc mà tôi nói Pháp, ông nghe Pháp cho tới từ 6 giờ tối thì cho tới 4 giờ sáng, thì tới khoảng 4 giờ sáng là ông đắc được tứ thiền. Okay, so that's called eloquence in phrasing. You are able to phrase the Dharma in a way that is can benefit living beings. Thành khi từ vô ngại biện này có nghĩa là mình có thể nói Pháp một cách hữu ích cho chúng sanh khi người ta nghe. Well, unfortunately, and then he became stuck back to third dhyana, but because I never taught him how to stay in fourth. Thì cái khổ là khi mà đều sau này ông tuột lại tới tam thiền, tại vì tôi dạy ông tới tứ thiền để tôi dạy ông làm sao ở lại tứ thiền, ông vẫn tuột lại tam thiền theo thói tập cái thói xấu, trở về tam lại trở lại bị kẹt tam thiền. Thành ra, so what happened is I helped him I brought him to fourth dhyana, but I never taught him how to stay in fourth dhyana. That's why he slipped back to third dhyana not too long afterwards. How come? Tại sao như vậy? Because he's a fool himself. He says, whatever you explain to me, I understand. So I say, okay, if you understand, and then good for you. Let's see if you can understand how to stay there. Thành ra cái người này nó ngạo dễ sợ. Nó nói là thầy nói gì tôi đã nghe hết rồi, tôi biết hết rồi. 他很骄傲的，他想我所说的佛法他都听过，所以没有什么新的。So that's why I said, if you understand, then I skip the part how you stay in fourth dhyana. Thành ra mình chỉ giảng nó tới tứ thiền thôi, chứ không dạy nó làm sao ở lại tứ thiền, nó ráng mà chịu. Mấy cái thứ ngạo mạn gì dạy nó làm cái gì? Well, these types of arrogant people, why bother teaching them? So let me remind you, if you're arrogant, don't be surprised that you won't be taught. Thành mình mà ngạo mạn thì không ai dạy mình đâu. Number 4, eloquence of delight in speech. Thứ tư là lạc thuyết vô ngại biện. Meaning that both the speaker enjoys speaking the Dharma and the listener also enjoy listening to the Dharma. Thấy không? Tức có nghĩa là cái người mà nói Pháp á, là thích nói Pháp, mà những người nghe cũng rất thích nghe. Thành ra cái Pháp cái lúc nói Pháp á, nó rất là thích thú cho tất cả mọi người. Any questions here? Okay. This refers to, let me tell you the clue about this. Nói cái gì nghe cái bí mật ở cái lạc thuyết vô ngại biện. This is the principle behind the eloquent and enlightened in speech is that what? Anyone can guess? How does it happen? Có ai biết tại sao như vậy không? Tại sao người nói thích, người nghe cũng thích? How is it possible? How come?
I mean, Joseph, what do you think? Why is it so, young man? Huh? You don't know? Okay. I ask someone else. Anyone else knows besides Joseph knows? He's right. He's talking about something that's very subtle. And I'm happy that he understands this part. Ông nói cái phần này, Tàng nói cái phần này nó rất là vi tế, mà tôi rất mừng khi nghe Tàng thấy được cái vấn đề này. What's he referring to? He says that the speaker is out of deep respect for the listeners, and he wants to give the best to the listener. And the listener then in return gets out of it, gets the benefit from that and enjoys that gift, right? It's from that depth of the really true. So it's about he sincerely have deep respect for the listener. That's why he wants to give his best. Okay, the best possible. Okay. So it's very important to understand that. This is what Dharma speakers fail to understand. Okay, you speak Dharma out of respect, not because for yourself. Does it make sense? See, the Dharma speakers, they make a mistake in saying, I speak Dharma because I need to explain it well so that you like me. It's just the opposite of what they're supposed to be doing. For example, most Dharma masters I can think of, they sit up here and they say, oh, okay, I better prepare my speech so that I can say it eloquently in a way that people inspires respect from people and inspire admiration from people. No such a thing in a true Dharma speaker.因为我想让你们No, it's not about you, but also that inspire respect you. That I'm eloquent speaker. Let's go. It's for myself, not for you. You see the subtlety right there. So you notice that most speakers are like that. The word, they have stage fright because the word that they're gonna be able to impress you enough, to inspire you enough. Okay. Thường mấy người nói Pháp á, ta làm cái lỗi lầm này, ta làm lỗi lầm ở chỗ, ta nói Pháp á, ta nói vì cho họ, chứ phải nói cho cái người nghe. Có nghĩa họ muốn nói cho hay, cho giỏi, để mình được nổi tiếng, để người ta phục mình, để người ta khâm phục mình. Thay vì mình nói là để cho người nghe. Thành ra hai cái pháp nó khác nhau. Một cái pháp á, gọi là tư lợi, một cái pháp á, làm lợi cho chúng sanh. Và cái làm lợi chúng sanh này là như Tràng mới nói này đó, là làm lợi vì trong cái tâm mình thiệt sự mình muốn cái mà tốt nhất mình có thể cho người ta. Okay. So what happened is that the subtlety here is that if you explain Dharma for your own sake, for your own zili, okay, for your own fame, okay, then it's to embellish you, to benefit you. Whereas what Mr. Chang said earlier is that he said because out of deep respect for you, for your time, for your effort, that the speaker wants to give his best that benefits you, not benefit the speaker.
So if you have both sides are like that, then there is a connection, and therefore it makes it pleasant for both sides, because you actually are getting, the speaker is getting what he wants to do, and the listeners are receiving the benefit. Therefore, it makes it pleasurable of the experience, because both sides are benefiting from it. So again, the subtlety here is that the deep respect for your time and for your effort. That's why we want to give something that is that's beneficial to you. Okay. Not for you to inspire you to make a donation to the temple. No such a. Okay. It's not the purpose of speaking Dharma. Any questions so far? Ai thắc mắc gì này không? Okay. And the second aspect of it, cái phương diện khác nữa. Okay. Another aspect of it you should know about. Tại sao mà có cái chuyện lạc, có cái sướng ở trong, cái lạc ở trong là cái gì? The key word here is delight. Why is it delight? Cái quan điểm là ở chỗ cái chữ lạc đó. Tại sao có cái lạc ở trong? What does it mean? Janice, what does it mean? What does it tell you? Lure. What does lure tell you? Yeah. Lure là 什么意思? Lạc có nghĩa là gì? Happiness, okay. Sung sướng, yes. Hãy hiểu什么? Còn gì nữa? Tại sao có cái lạc? How do you have 你怎么样才有乐? Làm sao có lạc? Huh? No afflictions, okay. Không có phiền não, yes.无烦恼. See, the smart engineer. You have love because you have samadhi. Samadhi brings forth the love. Mình có được cái lạc là tại mình nhờ có định mới sinh được cái lạc. Cái lạc á, chữ lạc trong Phật giáo mình nó rất rõ ràng. Cái lạc á, nó từ cái định mới có cái lạc được. Hiểu không? Không có định có cái lạc. You have to understand Mahayana. The key word in love, in the bliss in delight or bliss in Mahayana is really born from samadhi. What? What else do you want? Okay. Is that still showing? Okay. You agree? Khi mà quý vị nhập định nó có cái lạc của nó. Meaning that when you enter samadhi, samadhi brings on the bliss. So what means that the speaker is in samadhi, and his samadhi enables you, the listener, to enter samadhi as well. Dễ ru定. No, 入定也入定也可以入定，因为the speaker has the ability, has enough samadhi power, then assist you in entering samadhi as well as you listen.
You understand that, for example, I said about that externalist, I spoke like 11 hours for him, 10 hours for him, and help him enter samadhi is how he broke through. It has to happen. You have to help them, otherwise they don't make it. "10个小时，不是1个小时。要11小时，对。因为 because I have to assist them, that's to enter samadhi as well. So you see, the practice, listening to the Dharma lecture is also doing chan as well, deep down. Thành cái vị đừng có tưởng thiền là phải ngồi phải tới luyện không, phải ngồi phải tham thiền, ngồi xoay đầu vào tường đâu. Thiền đang nghe pháp cũng là đang thiền. Chan sản với sự chinh phả với sự chan sản. Chan sản. Tiếng có thùng mà. Thành ra lúc mình nghe pháp á, là mình đang thiền, nghe pháp là đang thiền, là đang thiền, không khác gì hết. Any questions? Yeah. Mình thích thú nữa, phần thích thú nữa. Cái phần đó là mình thích thú khi lúc mình chưa nhập định. Còn cái lạc này nói cái thích thú mà nó sâu hơn từ cái định ra. Rồi từ cái định nó nhập cái định rồi nó phát nó về nó phát rồi nó có cái lạc của nó nữa, chứ phải chỉ cái hiểu cái lý trí mình thôi, mà hiểu bằng cách cái sướng từ cái xả nữa. Người ta nghe hiểu không? Cái sướng từ lý trí mình là một chuyện thôi, cái phần nhỏ thôi, cái sướng của cái xả nó lớn hơn nhiều. Thành ra nó có cái sự nó hai cái phương diện nữa. Một phần là mình thấy được sáng, mình thấy rõ hơn, thấy sung sướng của cái hiểu biết, thích thú của cái hiểu biết. Nhưng quả người nghe thích lắm, từ trước giờ sau cái pháp giảng kỳ cục chưa giờ nghe ta giảng như vậy, nó thích đúng không? Nghe pháp nó thích thú lắm. Đó là một phần, ta dùng lý trí mình thôi. Còn phần thứ nhì khi mình nghe mình nhập định á, okay, thì cái định nó sinh cái lạc. Nó còn cái loại lạc, cái sung sướng thích thú nó khác là theo cái lý trí của mình. Okay, got it? He says the delight here, the bliss here comes from the joy of understanding. Like for example, you understand something interesting, something new. Okay, it's fascinating. That is enjoyable. It's too complicated for me too. No, when you understand something interesting, let's say you understand something new, that is it brings joy, right? It's like a joy to discovery. Okay, that joy is natural from understanding. Well, what I'm talking about, the love here, the delight here, the bliss here, refers to the bliss from dhyana. Okay, because that joy from entering samadhi comes from your ability to let go. That joy is another type of joy that you experience. On top of it, with that samadhi, you open your wisdom as well. That opens your understanding to more aspect of it than your conscious mind is able to understand. That brings further joy on top of it. It's multi-layered joy. You understand? Okay. The samadhi brings about joy. Okay. Chan yue.
During a lunch ceremony, it says Chan Yue Su Tuo. Okay, that Chan Yue there is from the Ding. Okay. Yeah. Chan Yue is Ding Yue. Okay. So that bliss. Okay. Now, from that bliss, from your entering samadhi, you unfold your wisdom. 开你的智慧. Okay. From that unfolding your wisdom, you have experienced another form of bliss pleasure from the unfolding wisdom as well, which is independent from your conscious mind understanding. It's very complicated. You don't know. You don't understand the depth of this thing here. 对，OK， 你入定了以后，就开发你的智慧，开你的智慧的时候，你会有一种另外一种的快乐，from detachment, not from your conscious mind. 是从你的舍 your ability to let go. Okay, so that's why the love here, the light here is multi-layered. 有很多程度 Okay. Anyway, eventually you bear with my Chinese translator. She eventually will catch up with us. Từ từ kiên nhẫn với cô, từ từ cô sẽ thấy cái pháp. Okay. Any questions? Anh thắc mắc gì không? I'm pretty sure that it has been explained to you this way. Ever. Tôi chắc chắn chưa ai giảng cái vị như vậy hết đó. Cái từ này, sự biện. Sự无爱biện. Never been explained like this before. I can assure you can find you cannot find it in any books. How do I know? Tại sao tôi biết như vậy? This is the first time I thought of it myself. Tại ngày nay quý vị làm tôi hứng, tôi mới nghĩ ra, ngày hôm nay tôi nói như vậy thôi. Okay. Sure 得很好，说的也很好。他说的也很好，很 eloquent， 很什么很有辩才，很有辩才。No， 他说的很有辩才，因为是her manner is so elegant itself。对，真的，对不对？是你的妹妹，no， 不是你的，对不对？妹妹，对不对？姐姐，是你的姐姐。Okay, anyone else? Ai thắc mắc gì không? Okay, next. 1285. 485. 8 types of sounds of Buddha. Giảng pháp Phật có cái bát âm. Ultimately good sound. 极好音, tuyệt hảo âm. Meaning that the sound here in this universe is nothing else better sounding than the Buddha sound.
That's what means by ultimately, ji, meaning that it's unsurpassed. It's nothing else that sounds as good as the Buddha sound. Okay. So that's why it's ji. Cái tuyệt có nghĩa cái âm thanh này á, trong cái cõi, trong cái pháp giới này nó tuyệt, nó không có gì cao, có gì hay hơn nó được. Thành ra khi mình nghe được, lâu lâu mình nghe được cái âm thanh như vậy, mình cần nghe, mình cần thích. So what happens when you happen to hear the Buddha sound, this ultimately good sound, you want to hear more, you want to listen more to it, like you want to listen more to a good song. Thành cái âm thanh này nó tuyệt hảo, thành giống như mình cái nhạc, cái bài nhạc, nghe một cái bài nhạc nó hay vậy, mình muốn nghe hoài, nghe tiếp cho mình. Okay. Number 2, gentle sound. Thứ nhì là nhu nhuyễn thanh. Okay. Why does it say gentle? Tại sao gọi là nhu nhuyễn? Why? Quý vị nghĩ tại sao vậy? Vì sao mà? Biết tại sao không? This is a subtlety that is so beautiful. You know, this is why the Buddha has these 8 characteristics of the sound, because number 1 says this is the best sound you can possibly hear. So we want to hear more of it. Okay. Như cái ý nghĩa nó sâu xa như thế. Thứ nhất, tuyệt hảo tại sao? Hay quá thì mình muốn nghe hoài. Okay, mình muốn nghe nhiều. So you want to listen more to the Dharma. Make sense? Okay. Cái thứ nhì, nhu nhuyễn. Tại sao nó nhu nhuyễn? Âm thanh nhu nhuyễn làm cái gì? Why now the sound is so wonderful, so beautiful already? Why do it have to be rối loạn? Tại sao nó phải nhu nhuyễn làm cái gì? Làm sao gentle làm cái gì? Is Randy on? Ask Randy, why does it have to be gentle? Or is he sleeping? He's probably asleep. It hurts a lot. So you doze in and out a lot. Pass out. So why? Huh? Oh, he's still there. Okay. Why does it have to be gentle? Very good. You're very close. But you are not devious enough. That's why you're so naive. You have so much to learn. You're right. But you're still not precise enough. Let me illustrate it to you. Okay. Let me illustrate it to you. Okay. How much resistance is there when you push against something like this? No resistance. Okay. Tell Randy I'm pushing against a piece of fabric. No resistance whatsoever. That is rối loạn right here. This is rối loạn. This is manifested in rối loạn. Thấy cái tuyệt vời của cái Phật Pháp này. See the beauty of the Buddha Dharma. He says, no resistance whatsoever. You cannot find anything to fight against. You see what I mean? If this is hard, then you can push against it. You see resistance, okay? It's something you can push against, right? It's heavy. You can push against this. You can push against the table because it's not rối loạn. When you push against something soft, you have no resistance whatsoever. You cannot fight it.
You see that? That's right. But not even that. You still have fighting. Routine. Ruan you still have fighting. I'm talking about no fighting whatsoever. You see, it's no resistance. Here I have resistance. You see, I have to apply effort. I have an object. I have an opponent. You see what I mean? See the beauty of the Dharma right here? You see the beauty? If I have something this solid, this strong, this sturdy, then I can apply effort. I can push against it, right? I can resist it. When you have something this soft, you cannot fight it. See the beauty of that? The Dharma envelops you and becomes you. Thấy không?不能抗拒. You cannot fight against it. Đó. Tại vì cái nhiều chuyện gì coi này, cái bàn này nó cứng, nó nặng, mình có thể đẩy nó, ok, mình có thể đối chọi nó được. Còn cái khăn này nó mềm á, nó mềm mại, nó nhu nhuyễn, mình đẩy nó không có gì nó kháng cự lại mình hết. Cái Phật pháp nó như vậy á, cái Phật pháp nó nhu nhuyễn, nó độ, nó như con rắn vậy, nó quấn mình lại, nó với mình là một. Mình không thể nào kháng cự nó được. Không có gì mà kháng cự được. There's nothing to fight against. Isn't that beautiful? See? The Buddha is teaching so simple. It's nothing for you to fight. Cái Phật pháp nó hay, ngay âm thanh của Phật ấy, không có cái gì để mình kháng cự lại cái âm thanh của Phật ấy. Nó như vậy. I'm spending time to explain this to you because this applies to your daily life, folks. You see how it applies to your life, quý vị thấy nó áp dụng cho đời thực tế quý vị mỗi ngày không? If you are rigid, people can fight you. Càng quý vị càng cứng chừng nào, phải có người kháng cự quý vị chừng nào. Up there. Oh, you need plug it? Yeah, go ahead. Help yourself. Nhìn quý thấy không? Trong cuộc đời cái gì á, trong mỗi ngày rồi cái gì sống á, những cái gì mà cần cứng như nào, người ta sẽ tới để kiếm chuyện với mình. Ta tới là kháng cự. Còn mình cần nhu nhuyễn chừng nào, người ta cần khó kháng cự. You see, in your daily life, the more rigid you are, okay, the more people can find a way to resist you. The more flexible and gentle you are, the less enemies you have, the less obstruction you have. Any questions or comments? Ai có ý kiến gì? Có. Đấy, đi rồi hơi quá. Hơi về. Cái cứng chừng nào? Okay. Questions? Ai thắc mắc gì không?
So that's why the sound, even the Buddha sound, when he speaks Dharma, has to be gentle sound, because then you have least resistance. Nhu luyện để mình khó, mình không thể kháng cự được. Hay nữa sao ha? I just thought of it today as well. Ngày nay mới nghĩ đến chuyện này thôi. Mercy is something I ate this morning for lunch, today for lunch. I am explaining things I never thought of before. Ngày nay trưa này không biết ăn cái gì, giảng còn mấy chuyện mình chưa bao giờ nghĩ tới hết. Okay, appropriate sound. Hợp thích âm thanh. Okay. Hợp thích đó, có nghĩa I'm way out of my depth. Okay, now I'm going back to normal. Don't expect too much from me the rest of the 8 sounds. Nói vậy thôi, nói hết sức rồi đó nghe, chứ đừng có nói thầy sao thầy dạ hai cái đầu hay quá, còn hai cái xấu cũng chắc hay hơn nữa. Đừng nói tội nghiệp thầy nghe, áp lực của thầy chịu không nổi đâu. Don't pressure me, okay? If it happens, it happens. I'm warning you. I'm human too. Okay, sometimes I fall out inspiration. I become normal like the rest of you. Nhiều khi mà không còn hứng nữa thì mình nói bục chụp như quý vị. Okay. So what is appropriate sound? Appropriate sound here refers to, it has to be the right amount, so that you're not overwhelmed or you're not disinterested. For example, the bhikshuni here lost interest already, so you know my sound is not appropriate. Như ngày hôm nay, sư cô đó nghe khoảng chừng nửa tiếng một cái, sư cô bất mãn rồi, không có gì mà xứng đáng rồi nghe hết, đứng dậy bỏ đi. Ok, nên rõ ràng cái âm thanh tôi là không có thích hợp, rõ ràng không thích hợp. Ok, cái thích hợp của Phật là Phật nói vừa đủ thôi, mình nghe mình đủ thích thú, mà không có quá, mà không có nhàm, không có nghe nữa. Okay. All right. Venerable and wise sound. Thứ tư, tôn huệ thanh. What does it mean? Tôn huệ nghĩa là sao? 尊惠是什么意思？尊tôn venerable. Why is it venerable? Tại sao gọi là tôn? Because it's nothing loftier in terms of principle we express. Tôn là mình có thể tôn kính được. Okay. Nothing loftier meaning tôn kính. Okay. Nothing loftier. What he explains about wonderfully lofty principles. Thì可以尊敬的。Okay. Top notch, nothing higher. But not only higher, but inspires veneration. Cái tôn tại vì cái này nó làm cái tâm mình phát cái tâm tôn trọng, và cái pháp nó quá tôn quý.尊贵意思 ，OK？ 尊贵，贵族的贵，尊贵 ，OK？ That's the meaning of venerable. Okay? Tôn quý, cái này nó pháp rất là cao quý. Tôn quý, cái gì? Why? Meaning that the sound here enables us to open our wisdom về cái hệ cho mình.
Okay? Questions, comments? Ai có ý kiến gì không? Thắc mắc gì không? Okay. Next, number 5. Thứ 5. Non-yin sound. Bất âm thanh. Okay. Yin represents negative, passive, feminine, earthy. Yang represents active, positive, masculine, heavenly. Yin 是代表消极。What's negative? No. Passive is 消极。Negative is negative 不是消极。Positive is what? 不是阳的。Okay. And feminine, 女的，女性的，女性 earthy, 土性的。Okay. Whereas active meaning is 积极 right? Opposite of passive, 消极积极。Positive, masculine is 男性的。And heavenly is 天 no heavenly is 天性天上 on top, earthy is below. That's what it means. That means that yin it should be below, yang it should be on top. Okay, this is the depth of Chinese culture, by the way. Cái này là cái chiều sâu của cái văn hóa của người Trung Hoa, người Á Đông. Cái nó âm với dương, và nói về cái âm với dương. It refers to the yin and yang nature of yin and yang. So the Buddha sound, the Buddha sound has a non-yin quality. Cái âm thanh của Phật là không có âm. Meaning, for example, the yin qualities in the sounds of people, you notice like the Japanese women, for example, they speak with the yin sound. Am I right? Is that your experience? I noticed that, for example, Japanese women they speak on a high-pitched tone. Hàng như tôi đi cái người mà phụ nữ người Nhật Bản ta nói chuyện dùng âm thanh cao, nó líu lo mà nói chuyện. Hiểu không? Yao chi是什么？对 it's like here, the throat. Yeah. Okay. Whereas the Buddha sound is more like down here. It goes up. Okay, like a man. Okay. That means non-yin sound, because the yin sound is very difficult to listen to for the long term. Cái âm thanh nó âm khó nghe mà lâu được. Agree? Ai đồng ý như vậy không? No? Yes. Okay, number 6. Not misleading sound. Bất ngu thanh. Okay, meaning that everything is right and proper. Bất ngu thanh có nghĩa là tất cả đều đúng. Chân, proper is chân. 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 Chân is Buddhist for 和尚.
Horseshoe is straight, but Buddhism is called Chen. Cái bất ngu thanh có nghĩa là cái âm thanh này là tất cả cái âm thanh này nó đúng và nó chính. Okay. Not misleading. What does it mean? Bất ngu nghĩa là sao? Right and proper. What does it mean? Why is there such characteristics? Tại sao có một cái đặc điểm ở chỗ này gọi là bất ngu?为什么? What for? Why? Tại sao như vậy? Because the objective is not to mislead you, but to tell you the truth and the proper. Tại vì cái mục tiêu khi giảng pháp, Ngài giảng pháp là không phải để đánh lừa quý vị, mà nói quý vị biết cái sự thật với cái sự chính đáng. Alright? Far-reaching sound. Thâm viễn thanh. Far-reaching sounds means that it can reach the furthest places, Buddha lands. And no matter how far you are, okay, when you listen to this Buddha's sound, this Buddha's voice, it's as if he's speaking into your ears, that clearly, that distinctively. So distance, physical distance is not a problem. Cái thâm viễn này có nghĩa là sao? Nghĩa là quý vị có thể ở xa cái chỗ Phật nói pháp bao nhiêu cái Phật đồ đi nữa, mà nghe Phật thuyết pháp á, thì cái âm thanh của Phật nói cũng giống như Phật đang nói cho quý vị ngay lỗ tai quý vị ngay bây giờ, ngay bên cạnh lỗ tai quý vị như vậy. Thành ra cái vấn đề là cái sự xa cách của cái khoảng cách với cái khoảng cách đó, nó không phải là vấn đề khi mà Phật giảng pháp. Okay. Any questions? How come? Tại sao như vậy? Tại sao có âm thanh là thâm viễn? How is it possible to have a sound that's far-reaching like this? Làm sao có thể có được? It's spiritual penetration, nó là thần thông của Phật. Sự ta là sẩn thụ. Why? You can't understand my Chinese now? I'm having a lot of problems with this interpreter here. Thì như vậy thì nhiều. Yeah, I wanna. It's called surprise attack because that's all the Chinese I have. You cannot ask for more than 2 at a time.
Bà nói tôi là không nói tiếng Tàu, hỏi nhau ủa ông nói tiếng Tàu, ông nói tiếng gì vậy? Tôi nói cái đệ tử tôi mới nói là tại ông nói có 2 chữ thôi, thành ra nghe không kịp, tưởng là thầy nói gì khác. Tôi mới nói tiếng Tàu tôi nói được 2 chữ thôi, nói chữ thứ 3 tôi rặn chữ thứ 3 không nổi. Đòi hỏi quá. Giao được thái đua, than xin thái đa. Okay. It's his spiritual penetration. Cái đó là cái thần thông của Phật. Okay. Arising from his not discriminating between far and close. Cái thần thông nó có từ cái tâm của Phật, không phân biệt xa với gần. Okay, because right now in our mind we distinguish between far and close. That's why we cannot have this kind of sound. Thể hiện với cái tâm chúng ta đang còn cái sự phân biệt giữa gần với xa. Dạng như nói, trời ơi, cuối tuần lái từ nhà tôi tới chùa nó xa dễ sợ luôn, 45 phút luôn, mệt quá đi. Tới một cái ngồi nghe cái mặt nó phờ. Ôi trời, xa quá. Phải chi mà thầy nó như Phật nói để con ở nhà con nghe đỡ khổ hơn nhiều. So I have when someone is thinking, you know, speaking about it, you know, my home is 45-minute drive from here. I wish he has this kind of spiritual penetration. I can stay at home and listen to his Dharma lecture. So, if you discriminate like that, I will never reveal my spiritual penetration. How is that? I'm saying I'm trying to fake it. I'm trying to fake as if I have spiritual penetration. Because you discriminate like this, I will not reveal my spiritual penetration. You see, I'm faking spiritual penetration. 对，现我的神通。我可以这样做，可是我不会做，因为是你的分别心太大。Never mind. Okay, moving on before I get into trouble. Number 8, inexhaustible sound. Cuối cùng, bất kiệt thanh. Meaning that the sound, you know, he's speaking Dharma, he never stops speaking Dharma. Khi Phật giảng Pháp, cái âm thanh của Phật nó không bao giờ nó ngừng lại. Mà thiệt ra Phật không bao giờ ngừng giảng Pháp. The truth of the matter is that he never stops speaking Dharma. Now she's on strike. Okay. Oh, I need to have a yin sound for you. Nhiều cổ than phiền của nó cái giọng thầy bây giờ ồ như vịt đực vậy, nghe không được nữa. Yeah, back to normal. Yeah, that's right. Criticize me. Not only do I have a hard time with people who listen who don't understand a thing, now I have a hard time. My translator not be able to hear my sound even. Nghe Pháp á, không hiểu rồi mình đây đã phiền não rồi, bây giờ cái người dịch ra tiếng Tàu đã không nghe được âm thanh mình luôn, rồi thêm cái phiền não cho mình. Cái vị tưởng tới chùa là sung sướng đâu. Don't think it's a day at the beach for me at the temple. Never mind, don't translate that. Okay,
Okay, inexhaustible sound here meaning, you know, the fact of the matter is that the Buddha never stopped speaking Dharma. That's a wonderful Buddha state. Cái cảnh giới Phật là Phật không bao giờ ngừng nói pháp, quý vị biết không? Không bao giờ ngừng nói pháp. Ta常常讲法，没有什么时候他都不会讲法，在讲法，什么时候他都在讲法，讲佛法，听得懂吗？I have to help my translator a little bit. She's struggling so much with my English and my voice, my Wu-yin voice. Okay. Any questions on this? Okay, next. 1287, 1287. His transcendental deeds which planted the causes for his sagehood. Sự siêu thánh nhân. So, that means that his transcendental wisdom unfolded very quickly. Có nghĩa là cái trí huệ xuất thế của Ngài nó mở ra rất là lẹ. Phan Nhi là mà. Did you thinking? 他的处事的智慧开的很快，很快就开的。Okay. 10 crowns, thập địa. This is part of the 55 stages of Bodhisattva's cultivation milestones. 10 cái địa này là trong 55 cái địa vị mà cái người Bồ Tát tu qua. Okay. This is described in great details in the Avatamsaka Sutra as well as in the Shrangama Sutra. Tức là 55 地位 trong cái kinh Hoa Nghiêm với kinh Thủ Lăng Nghiêm có giảng mấy cái 55 cái vị của Bồ Tát. Đây những cái quá trình của các ngài Bồ Tát phải tu qua trước khi thành Phật để mà thành Phật. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Okay. What are the 10 grounds? Cái thập địa là cái gì? The 10 grounds are, you can look at the 10 grounds as the 10 most important milestones in a person's progress in cultivation. Cái thập địa là 10 cái giai đoạn tu hành mà nó cực kỳ quan trọng. Cực kỳ quan trọng. Okay. For example, ví dụ, tại sao nó quan trọng? For example, the first ground is called the ground of joy. Thứ nhất, quan trọng, tại sao quan trọng? Ví dụ, cái hoan hỷ địa, cái sơ địa đó, gọi là hoan hỷ địa, means that you always happy. Khi nào mình cũng sướng. What does it tell you? What does the name tell you? All the Buddha's name, when he named all these things, have very profound meanings. Quý vị học cái Phật Pháp phải chú ý thì những cái danh từ và những ý nghĩa rất là thâm sâu. Tại sao gọi là hoan hỷ địa? Why is it called? You have to pay attention to the Buddha's terminology. Okay? The words he uses.
They are very profound. They carry profound meaning. Okay. Why is it called ground of joy? Anyone? Ai biết không? If anyone knows, I will give you $100. Ai mà trả lời được, tôi cho $100. What? Ngồi nhìn. Okay, now Janice wants to try. Yes. What? So you don't get stuck there. No. Sẽ không bị kẹt ở đó. Không có. No. No. Wrong direction. Anyone else? Yes, Ước. No, this is happiness. It's not about not too happy, not unhappy. It's really happy. No two ways about it. Happy is happy. Okay, there's no double tongue here. If it's happy, the Buddha says, you're pretty happy. He's going to say, yeah, but. Hoan hỷ, tại sao gọi là hoan hỷ địa? Who's happy? Ai hoan hỷ?谁欢喜? Huh? Yourself? Okay? Yes. But why is it called 欢喜? 不是乐, 不是悦. No. Nice try, but it's not $100. A little bit, yes. Nope. A little bit of that. A little bit of welcome concept there. Very good. What else? But that's not the total thing. So it's not $100 yet. Yes. Who's happy? You're happy. Mình sung sướng, đúng không? Mình hoan hỷ. Who else is happy? Who else is happy? Your mother is happy, right? Mình sung sướng, mẹ mình sung sướng, right? Your mother, right? How about your neighbor? Is he happy? No, your mother is not happy. Your neighbor is not happy. Let me correct you. Okay, mình sung sướng, mẹ mình không sung sướng. Cái người láng giềng mình không sung sướng. Vậy ai sung sướng? Who else is happy? Okay, the Buddhas and Bodhisattvas are happy. Phật Bồ Tát hoan hỷ. Does it make sense? Again, this is the first time it's being explained this way because I feel like talking about it this way. Okay. You're happy, and the Buddhas and Bodhisattvas are so happy. Mình hoan hỷ, và Phật Bồ Tát rất là hoan hỷ. Tại sao như vậy? Because you become enlightened. Enlightened. 是你觉了，觉 enlightened. You 觉悟了. This is the first step
where you can call yourself enlightened. Chỗ này, cái chỗ mà lúc quý vị giác ngộ. Anything below that is not called enlightenment in Mahayana. Dưới cái vị của sơ địa này, trong Đại Thừa không gọi là giác ngộ. For example, nowadays you speak the Westerners. They said, "I have an enlightened moment. I obtained enlightenment." That's so far from enlightenment in Buddhism. Bây giờ cái xứ mà Tây phương này người ta dùng cái chữ giác ngộ rất nhiều. Ta nói là tôi giác ngộ được cái này, giác ngộ được cái nọ. Cái giác ngộ của họ thiệt ra chả có giác ngộ gì hết. Nó cách cái giác ngộ của cái hoan hỷ địa này xa không thể tưởng được. In fact, the enlightenment at this first round bodhisattva here is so far away from the enlightenment of fourth stage arhat. Nguyện chỉ rồi. Ngay cái giác ngộ của cái ngài sơ địa này, cách cái giác ngộ của ngài tứ quả A La Hán nó xa không thể tưởng tượng được. Okay, this is in Mahayana. This is when you are called, you become a sage. Cái này lúc Đại Thừa mới gọi quý vị được đắc được thánh quả. Trước đó không gọi là thánh quả. Before that, it's not called sagely fruition at all. Okay? Before the first round bodhisattva in Mahayana is called Sheng Guo. All right. Any question? So now you understand why the very first round is the most important milestone, because that's when you can call yourself to be enlightened. Giờ mới hiểu là cái sơ địa là một cái địa vị rất quan trọng, tại vì cái sơ địa là cái lúc đầu tiên mình có thể được hoài là giác ngộ. Alright. Questions or comments? Ai thắc mắc gì không? No one seems interested because it seems so far away. Không ai có muốn nói gì nhiều, tại vì có vẻ hơi xa, hơi viển vông hả? Of course it's far. Very far from where you are. Nó hơi xa quý vị một tí đó. Nhưng đều, the reason I need to spend time to talk to you about it because I want to spike interest in you, to know that something wonderful exists in the horizon. You better go there. It's the direction you have to go. Let me put it this way. Nói cái vị nghe, mặc dù nó hơi xa vời một tí, nhưng tôi vẫn muốn nói mấy cái chuyện này, tại tôi muốn khuyến khích quý vị biết cái đường hướng và biết mình tu hành là mình muốn tu hành trong cuộc đời này. Nếu quý vị tu thì quý vị phải nhắm được cái sơ địa. So for example, if you want to cultivate this lifetime and you want to set a goal, I would set a goal for first round bodhisattva. Set goal. 要有一个目的，修行的目的，要到触地。Okay, you understand? Nghe rõ ràng không? Chẳng như tu hành đó, nếu kiếp này quý vị tu mà có thực sự có tham vọng đó. Okay, I call ambition worthy ambition. Okay, instead of fame and money and disciples or temples
thay vì quý vị mục tiêu này trong cuộc đời quý vị tu hành, quý vị là quý vị muốn được nổi tiếng hoặc là được nhiều Phật tử, đệ tử hoặc là có chùa, có tiền đó, thì tôi nghĩ quý vị mà dân sang mới thiệt sự là muốn nhắm sơ địa. I'm saying that the people who are superior people, okay, would shoot for this instead of shooting for fame, reputation, and temples and money and all those things. Okay, those are low level, not worthy people. Okay. Sư庙也是寺庙，很大的寺庙。很低的根，很低根，很不inferior roots as far as I'm concerned. Okay. Anyone has anyone? Okay, one. Anyone có ai muốn vào nhập lại sơ địa không? Anyone wants to reach first round here? Raise your hand. Let me see. Let me see your hand. Who's ambitious enough? Có ai thực sự có tham vọng không? If you're ambitious at all, to me, this is I call ambition. Anything below that, I call not worthwhile. I go. Don't look at me. Don't look at me. Okay. Nhìn thấy không? Cứ nghĩ mình giỏi. I rest my case. You think you're so hot, right? You're so important, and you don't even set a goal to reach first ground bodhisattva. If you're that important, okay, you are that important, you are that wonderful, that is so great. How come your goal is so low? It should teach you to be more humble. Yeah, if you are that great, then you should be a lot more ambitious than this. Okay. Any questions or comments? Yes. Cái tập địa này là cho tất cả mọi người muốn tu. Ai cũng tu cũng được hết, không cần phải ở thế gian đâu. Cõi trời cũng tu thập địa cũng được. Khi mà thập địa có nghĩa là một cái trình độ của tu hành thôi, mình tới được cái trình độ đó, cái trí huệ mình nó tuyệt vời cho cái lạc mình, cái hoan hỷ mình, cái sung sướng mình nó không thể diễn tả được. Nó rất là đặc biệt. Cái người ta có những cái loại người á, người ta cái sướng họ bằng cách là ta chẳng hạn như ta ăn cho nó ngon, ta qua đó là cái sướng của họ, hoặc ta nghĩ ta có tiền trong nhà băng đó, ta gọi cái sướng họ, ta có cái sự thỏa mãn, ta là mình tự chủ cuộc đời mình. Còn thập địa này, cái sướng họ nó không thể diễn tả được luôn. Okay? So I say that for the joy experienced by the first round bodhisattva, for the rest, for most of us, the joy we enjoy it when we eat something good. We call the joy. Okay. Yeah, at lunch we eat something wonderful, something cooked, something real good. We call it happiness. Okay. Or we look at our bank account and find out we have so much money in the bank account. It gives you this nice and comfortable feeling. Okay. Whereas in this joy that the first round bodhisattva experiences is truly wonderful. It's beyond words.
初地菩萨在初地里面的喜悦是真的非常非常的奇妙，不同于我们平常人的喜悦。Okay, so when Lan and Janice get there, they know what I'm talking about. The rest of you, good luck. 所以兰跟 Janice 他们两个人了解我所讲的，其他这些人都还不知道。Yeah, when they get there, they don't know what I'm talking about yet, but they have a chance. The rest of you who are not ambitious enough, you never know. 剩下的那些人，虽然你们现在听不懂我在讲什么，但是你们知道。Okay? Yes, question here. Yeah, it's more detail, yes. This is more detail. I forgot to mention, yes, absolutely. It's impossible, forget it, not for you. I'll tell you flat out, not this lifetime, my friend. So you're right, it's beyond your ambition. Có người hỏi tôi là phải muốn tới cái sơ địa là phải qua tứ quả A La Hán. Tôi nói đúng, tôi quên nhắc chuyện đó. Phải nhắc muốn tới sơ địa phải qua tứ quả A La Hán. Mà tôi nói tứ quả A La Hán là kể như là không thể hy vọng tới tứ quả A La Hán được. Thành đừng cái nhất là ông này, cái ông mà ông hỏi này chắc chắn là ông cách nào ông tới tứ quả, đừng nói chuyện sơ địa. She got that. You heard I said. He asked the question is, when you want to get to first round, you have to go through fourth stage Arhat? Did you translate that? 他的问题是说，你如果想要到初地菩萨初地的时候，你必须要先经过四果阿罗汉。Okay, so I said yes. It's I forgot to mention that. That's correct. You have to go to fourth stage Arhat. 我的回答说是的，我刚刚忘了提到这件事情。Okay, and let me remind you, fourth stage Arhat for this particular person who asked the question is impossible. Forget it. 我还要提示你一件事情，就是这个四果阿罗汉对你提出这个问题，这个人是根本不可能的。So never mind about the first round Bodhisattva. Okay. The question is, may I ask why? Yeah, you may, but I don't have to answer it. Okay. The question is why is it impossible? How can I put it in a way that's not too offensive? Muốn hỏi tại sao thầy nói là tứ quả là không, đừng hòng. Mình trả lời sao mà đừng làm tuyệt vọng quá. Can I say in a way that is not too insulting to him? There are things that the fourth stage Arhat needs to have. There are certain things that you need to have to get to fourth stage Arhat. Có những
có những cái mà quý vị phải cần làm mới tới được tứ quả A-la-hán. Okay. And one of which, một cái mà quý vị cần làm, one of which is give up everything you have. Give up 什么是你所有的都要舍掉。Muốn tới tứ quả A-la-hán á, muốn tới tứ quả, tôi nói cho rõ ràng, muốn tới tứ quả A-la-hán á, là tất cả cái gì có ngày hôm nay sẵn sàng xả. Làm được không? Including your wife. Tôi hỏi xả hết tất cả, xả hết tất cả, tất cả mình có xả hết, là ngay vợ mình phải xả luôn. Mà nó không có vấn đề hết, tôi là no dinner, that's right. Besides it, tonight no dinner for him. Tối nay không được ăn. Tối nay bà kêu bà bắt bỏ đói một trận, dạy một cái học cho nhớ. Who's the boss in the house? Meaning that you give your wife to me. You give everything you have away. And you don't bat an eye. No, you don't have to be a left-home person. That's nice. It's ideal. When you become a left-home person, it's much easier to give up everything. But you don't have to become a left-home person. You still reach fourth stage Arhat. Is that good news? You don't have to become a monk. The monk is not for everyone. Not everyone can become a monk or nun. But you can give up everything. Does it make sense? Hỏi rõ ràng, hỏi tường tận là phải cần xuất gia, không cần. Don't have to become a monk. Don't have to become a left-home person. Okay, but I'm saying that if you become a left-home person, it makes it easier for you to relinquish everything. Why is that? Because the left-home Dharma prepares you to give up everything. That's the beauty of a left-home Dharma that lay people do not have. Quý vị biết không? Cái pháp người xuất gia, pháp rất đặc biệt. Cái pháp nó huấn luyện cho quý vị để dẫn quý vị tới cái thế rồi có thể xả hết tất cả. Còn người tại gia không có cái pháp như vậy. Tại người tại gia tu khó hơn nhiều. That's why the lay people have much harder for lay people to reach fourth stage Arhat compared to left-home people. But lay people have reached fourth stage Arhat. Many lay people have reached fourth stage Arhat. Whereas many left-home people, most left-home people, don't make a fourth stage Arhat. Yes. Yes, they drop everything. They were able to drop everything. The typical example is Layman Pang in the Chinese literature. He was a rich man. He was so rich, he put everything he has in a boat. He went to the middle of the lake, dropped in the center of the lake. I offered to the Dragon King, just like that. Can you do that? I can. Pang Jushu. Very famous, don't you know? And he's very wealthy. He's like a billionaire, okay, a trillionaire.
But that's the kind of lay people they have. You know, they are extraordinary people. Extraordinary people. I can tell you that there are some lay people you know are famous right now who are high in the fourth stage arhats right now in our time. Would you like to know? Dễ ghét. Ai không biết không? Anyone want to know? Ai không biết không? Ai không biết không? 我想你想听，你有多少钱？因为是这些人是很有钱的，很有名很有钱的。Những cái người này á, vừa nổi tiếng mà vừa rất là giàu có nữa. Thành ra đủ thể nói khơi khơi cái gì được. No, you give me everything, I go and negotiate with them first. They give me everything as well, so I see who has a higher price. There they maintain their secret, and I have my money. You see that? But it has to start with you. You want to know? Give me everything you have, and then I negotiate with them. No, you don't get it. I will they have to pay me a higher price to shut my mouth. Right. And then I share the profit with him. But first you have to give me everything you have. Không có dễ đâu em ơi. Much easier. Much easier. Trust me, it's much easier to be a level person and attain fourth stage arhat. Because the Buddha created the fourth stage arhat dharma through that bhikshuni dharma. This is the Buddha's secret I'm revealing to you today. He did it on purpose. Because he knows that the fourth stage arhat is so difficult to get to. That's why he has a special dharma that gives us that initial momentum. Once you reach fourth stage arhatship, you got it, mate. I mean, you keep going. Thành ra Đức Phật ngài hiểu cái sự khó khăn của đắc được tứ quả thì ngài mới đặt vào cái pháp gọi là pháp tỳ kheo ni đó để giúp chúng ta đạt được tứ quả là pháp rất là đặc biệt. So hint. Như vậy nghĩa là sao? Quý vị mà xuất gia phải kiếm cái chỗ xuất gia mà dạy quý vị đắc được tứ quả là make sense? So it means that if you leave the home life, you better find a place where they have a dharma, they have you reach fourth stage arhatship at least. Or any temple you go to, you better have that dharma for you to be able to make it. Make sense? Còn nếu mà kiếm cái chùa mà không có được cái pháp đó, ráng mà chịu. If you don't have the dharma in the particular place where you go to, tough luck, it's your problem. The Buddha has the dharma, okay? The people who know how to get there, you have to find the right people. All of a sudden, everyone's awake now. Show me which temple, right? Which temple? Anyone would like to know which temple has the dharma? You gave up everything already, okay? What else you want? What else have you got? Nó hồi nãy đã mới tứ quả ra thầy cúng hết tất cả của cải rồi, bây giờ muốn biết cái chùa nào nữa thì còn của cải gì nữa mà cúng cho thầy bây giờ. Cái gì tưởng dễ như vậy hả? Huh? You think it's easy? Yes, Lai, you have a question. You see what I mean? They gave up everything to become fourth stage. Now they want a temple.
Come on, be reasonable. You have nothing left for me. Move on. Don't waste my time. 所以你把你所有的东西都给我了，你还想要不要？说这是时间。Ai Lan. Precisely. Very good. Cái câu hỏi rất the question is very good. It says, you know, it's so difficult to get the fourth stage arhatship. So you know, and it's such an important milestone. So what if this lifetime I cannot make it? Okay, then can I go to Western Bliss Pure Land so that I can cultivate there and make it? Yes, of course. 他说要到四果阿罗汉，他的问题是说要到四果阿罗汉是那么困难。那我可不可以现在日常生活中修行，然后到了极乐世界里面去修行到？ Nói cho quý vị nghe. Nói gì nói, tại vì what Lan's question is actually is very kind of precise. He says, me, I want to get to fourth stage arhat. If I don't make it, can you send me to Western Bliss Pure Land so that I can make it to fourth stage arhat there? I said, of course. Thành ra câu hỏi là nó rất là chính xác. It's a good question, by the way. It's a very precise question that deserves a precise answer. Okay. If you ask the good questions, I give you the good answers. You ask lousy questions, I will give you lousy answers. You get what you deserve. 很笨的问题。那我的回答也是很笨的。The point here is that this is our strength, by the way. Cái này là cái đặc điểm của cái biệt tài của mình. Okay, meaning that our dharma enables you. We offer you a dharma called rebirth dharma, so that you should consider getting a rebirth dharma, so that we plan the cause for you for rebirth this lifetime. And if we succeed in doing that, okay, you go to Western Bliss Pure Land at the end of this life. To me, that is the equivalent of getting to first ground Bodhisattva or higher. We have a 往生的牌位 dharma. We say 往生的牌位 very clear. This is why we do the 牌位. Okay, that's not that. It's the other one. Okay, not the 49 day. It's not the 49 day. Not only 49 day, but the other one. I'm referring to the other one. Okay, because to me the most important thing is beyond, you know, that if you don't get it to first ground Bodhisattva, you're better off going for rebirth this lifetime. 这个寿命，这近视。Okay, folks, let me remind you again. This is one of the important dharmas I'm bringing and making available. Okay, anh nói cái gì nhắc cái gì nghe. Cái pháp mà tôi đem ra cống hiến cho cái xã hội này, cuộc đời này là cái pháp vãng sanh đó. Okay, so because I know most of you will not make it even to fourth stage arhat.
No, 4th stage, not even 2D. Even 4th stage, you cannot even make it because it's so difficult. Think about it. I'm asking you to relinquish everything you have without batting an eye. It's virtually impossible for everyone. It's that difficult. So never mind about the first round. Okay, so you have to be smart about it. So that's why you took advantage of that dharma already. Okay, because what happened is that with that dharma, it enables you. Hopefully, by the time you're done with this body here, you'll be able to obtain rebirth. So this lifetime you don't make it, but next lifetime you will for sure. Okay, I'm telling you that because it's available to those of you who believe in it. Tôi nói cái vị nó rõ ràng như vậy, tại cho quý vị biết á, ok, là quý vị có cái cơ hội đó, họ có thể lợi dụng được. Ok, nếu nó phát lòng tin thì dùng cái pháp đó mà làm lợi cho mình. Okay. So if you believe, you have faith, you can take advantage of it. If you don't have faith, it's your problem, not mine. Okay. Tin thì lợi dụng nó, chịu không tin là ráng mà chịu, không phải chịu với con. Yes, another question here. When you go there, you will become a Buddha. You don't have to shoot anymore. You go there, you become a Buddha, period. There's no stopping you now. Nếu vãng sanh được thì tại sao mình đi theo cái quả tứ quả là A-la-hán làm cái gì? Vãng sanh được thì tự động mình sẽ thành Phật. Không cần A-la-hán, không cần gì hết, không cần sơ địa, không cần tự động mình sẽ thành Phật. Nó quan trọng như vậy. So let me tell you. Okay. It's up to you. Okay. You not doing me a favor. Get it straight in your skull. You're not doing me a favor. Okay? It's up to you to decide. Nói cái vị khuyên cái vị chừng đó thôi đó. Okay. Quý vị cứ tự quyết định lấy. Tự quyết định lấy cái gì quan trọng của cuộc đời mình thôi. Okay. Tại vì you do yourself a favor and you do the people you love a favor. You're not doing me a favor. Thành ra đừng nghĩ là quý vị làm ơn với tôi nha. Quý vị tự làm ơn với quý vị làm ơn cho những người quý vị không yêu. Okay. It's available for those who are extremely blessed. The reason I'm telling you today, right now, because all of you planted seeds for this a long, long time ago. For you to be able to hear it again. Because I'm not sure this portion here will ever show up in our manuscript. Okay, this portion here, the rebirth here, after 2:30 here, the last 20 minutes here. I don't think I will transcribe it down in the sutra. It's only for you, all you hear today. That's it. Or those who hear on the MP3 file. That's it. No more. It's not meant not meant to be written down. Is it clear? It's because she did you a favor. It forced me to spell it out for you. Okay. Any questions? Yes. You get the rebirth plaque. It's that simple. You have to give me a chance to generate the blessings for your rebirth. Don't ask for it. Nothing I can do about it. Your what?
Flight ticket, yeah. Get an airplane ticket. Simple. Go get one. So you see, this is what's amazing to me. Let me tell you the truth. In the past couple of years, some people heard about it. They say, Master, give me, please get me a rebirth flight. It's not the first time. Only today I spelled it out ABC for you, okay? But I alluded to this at least a couple of years ago. And people heard of it and said, oh yes, I'd like to help. Okay. Some of you have been hearing for the last 2 years. Yeah. I have time. Does it ring a bell?不是描述警，大马上去警一个牌位，警不是射，警一个牌位，不是我射大警我射给他们射一个。And the others who listen, yeah, I have time. I still have time. Yeah, I still have time. Okay. And guess what's wrong with that thinking? Sai chỗ nào? You wait a minute, that's 1 minute, I'm not generating blessings for you. Anyway, let me explain to you. The pi way, basically, I generate a blessing from my cultivation, give it to you to purchase your ticket when you die. Got it? No. Right now, I'm cultivating and put those blessings into your account. So that when for you the time to die, you use it. Okay? See? So like I know someone who recently asked for a plaque because I thought he's gonna go into surgery and die, so get me a plaque anyway, just in case. But that's it's not clear thinking, good thinking, because we should have done a long time ago. Unfortunately, well, luckily he made it through surgery. So, but you see the thinking. If you really think it through carefully, you see that reaching the first ground stage is of utmost importance. What are you waiting for? Right? Better accrue start working for it right now, right? Okay. Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Okay, I repeat again, this portion here, when we transcribe it, please chop it off the last 20 minutes, the last half hour here, because it's not meant to be written down. Okay? All right. Cái người mà biên xuống cái này đó, đừng có biên xuống phần này, chứ phần cái lần cuối cùng này đó, nửa tiếng cuối cùng này đó, đừng có biên xuống, cái này chỉ nói được thôi, không được biên xuống chỗ nào. Trong tương lai tôi phải chặt cái này ra khỏi cái MP3 file này, không được thâu cái chuyện này. Tôi nói cái gì cho quý vị nghe ngày hôm nay thôi. It's meant for all of you present today, that's it. Okay? It's not meant to be repeated. It's not meant to be broadcasted and written down anywhere.
Okay? That you have to thank Lan for forcing me to spell it out for you today. That's it. Okay. Hôm nay nói là tại cái nhân duyên nó đưa tới nói như vậy. Tại Lan hỏi rõ ràng, tôi phải trả lời rõ ràng như vậy. Trước giờ ai cũng hỏi mù mịt, thành ra tôi cũng càng trả lời. Đầu ngày hôm nay. See, because people have asked me vague question before, so my question was also pretty vague. Today she asked a very good question. It says it's about me. How do I become it? Then I have to give you a straight answer. Okay? A good question deserves an accurate, precise question deserves a precise answer. That's why. Okay. Anything else? Ai thắc mắc gì nữa không? Okay, then we stop here today. Rồi mình ngừng lại ở đây.